chào bạn yêu hoa lan ha. Thì rất vui được gặp mấy bạn trong kênh của mình. Thì hôm nay mình có đem xuống hai cây dendro, một cây dendro chớp và một cây dendro màu, để chia sẻ cho mấy bạn cái cách mà kích hoa lan dendro mà đơn giản nhất mà mình đã áp dụng và đã thành công ha. Thì trước khi chia sẻ thì mình cũng xin nói luôn, mình không phải là dân nhà vườn, mình cũng chỉ là dân trồng lan nghiệp dư thôi. Thì mình đã áp dụng như thế nào để cho cái cây lan mình nó nở hoa mà không phải tốn công quá nhiều, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn, để cho mấy bạn mà yêu thích cái dòng lan dendro thì mấy bạn áp dụng ha. Có hai loại dendro chớp và dendro màu, thì có hai cái loại hai cái cách kích hoa khác nhau nha các bạn, khác nhau cho từng loại nha. Đây là cái lan dendro của mình. Thì cây này thì mấy bạn mình cũng có làm mấy cái video quay rồi, thì em sẵn mình tiện mình đem xuống luôn, mình chia sẻ cho các bạn kích hoa giai đoạn nào để mà chúng ta kích hoa nó, cũng như là nhìn thì để dễ phân biệt ha. Thì trước khi đi vào cái chủ đề thì mình cũng chia sẻ luôn là một cái cây lan dendro từ lúc kích hoa, từ lúc chúng ta tiến hành kích hoa đến lúc nó ra được cái ngồng hoa và nó có những cái búp hoa nở giống như thế này, búp hoa nở đầu tiên giống như thế này là mất khoảng 60 đến 75 ngày. Thì dựa vào cái khoảng thời gian đó thì mấy bạn có thể ước lượng để mà chúng ta có thể kích được những cái chậu hoa của chúng ta nở gần với Tết để chúng ta chơi Tết. Tại sao nói gần là không phải mình kích lúc nào cũng khoảng là 60 đến 75 ngày là ra hoa. Thì nếu các bạn mới áp dụng thì các bạn nên kích hoa sớm hơn tí xíu, khoảng 10 ngày, khoảng 80 ngày hoặc 90 ngày đó tới Tết, thì cho nó chắc ăn ha. Nhiều lúc điều kiện ánh nắng rồi nó không phù hợp, nó ra hoa chậm tí xíu nữa. Không hề làm mất thời gian của bạn, thì mình sẽ đi thẳng vào cái chủ đề luôn nha các bạn. Mình lưu ý mấy bạn là trước khi kích một cái cây hoa lan dendro nào đó thì chúng ta nên chọn những cái cây lan mà thật khỏe mạnh, thật xanh tốt, để cho nó khi mà nó dồn tổng lực để nó nuôi cái hoa đó thì nó không có bị mất sức quá nhiều ha. Nó vẫn giữ được cái cây của chúng ta luôn xanh tốt. Cái cây này của mình là mình chưa có kích, mình đang chờ hai cái cây non này nó đứng ngọn lại, tức là mình sẽ kích hoa nó vào cái dịp Tết này. Đứng ngọn thì chúng ta chọn những cái lan đã đứng ngọn giống thế này nè các bạn, thì cái ngọn nó sẽ không có mọc những cái lá non nữa, thì chúng ta mới kích hoa được nha các bạn. Còn những cái cây mà nó đang phát triển như thế này thì chúng ta không có kích hoa nha các bạn. Rồi trước tiên mình sẽ chia sẻ kích hoa lan dendro màu trước cho bạn ha. Cái lan dendro màu nói chung là mình sử dụng cái phân siêu lân và kali đây mà, cái là đầu trâu ha. Cái của mình là mình sử dụng 10 30 20. Còn nếu mà mấy bạn muốn nó mạnh nữa thì mấy bạn có thể sử dụng NPK, cũng dạng phân này luôn, nhưng mà cái nồng độ nó khác, là nồng độ 6 30 30, để chúng ta kích hoa nó sẽ mạnh hơn cái loại 10 30 20 này ha. Thì đối với cái dòng mà dendro màu các bạn, thì chúng ta sẽ xịt cái siêu lân và kali đó ở dưới cái ngọn nha bạn, xịt ở dưới cái ngọn và xịt vô cái giá thể, và pha với cái tỷ lệ hai loại thì nó cũng pha với tỷ lệ giống nhau. Còn cái mình chia sẻ luôn là cái đối với cái dendro mà dendro chớp với dendro nắng thì các bạn xịt vào cái phần ngọn đó nha bạn, xịt vào phần ngọn ha, phần ngọn trên đây nè, và xịt vào cái giá thể luôn. Tại vì cái dendro chớp và dendro nắng nó sẽ ra cái bông nó, cái ngọn hoa ở trên cái đầu ngọn này, thì chúng ta xịt trực tiếp vào cái phần đầu ngọn luôn ha. Thì cái tỷ lệ pha như thế nào thì ở trên cái siêu kali này nó có ghi hướng dẫn rồi, sẵn tiện mình áp dụng như thế nào thì mình cũng xin chia sẻ lại cho các bạn luôn. Mình thì mình sử dụng 2 gram phân này, phân siêu kali này để pha ra 1,5 lít nước và tưới 1 tuần một lần.
hai loại luôn nha các bạn, hai loại nào cũng vậy. Thì tại vì sao mấy bạn có thể tưới 5 ngày hoặc là 7 ngày một lần, nhưng mà mình do mình đi làm mình bận, mình tưới vào chủ nhật thì mình cứ tới chủ nhật là mình tưới, tới chủ nhật là mình pha ra mình tưới. Còn những ngày khác thì mình chỉ tưới với nước mà xen kẽ với những cái loại phân hữu cơ, giúp cho cái cây lan của chúng ta nó hấp thụ tốt chất dinh dưỡng để mà nó có cái sức á. Nếu mà mấy bạn không có xài cái phân hữu cơ để mà phân bón lá hữu cơ á, thì mấy bạn có thể pha cái siêu lân kali này chung với cái vitamin B1. Thì 1 gram 2 gram này pha chung với 1 gram B1 để ra 1 lít rưỡi nước đến 2 lít, thì chúng ta xịt một tuần một lần vẫn được. Hai loại đó pha với nhau thì nó sẽ giúp cho cái cây lan của chúng ta vừa kích hoa, vừa bổ sung chất dinh dưỡng cho cái cây lan, không làm cho cây lan bị mất sức. Đó là một cái yếu tố thứ nhất. Còn cái yếu tố thứ hai nữa cũng nó là một yếu tố cực kỳ quan trọng, không thua gì những cái loại phân mà kích hoa hết, đó là ánh nắng nha bạn. Khi mà mấy bạn đã chuẩn bị xác định kích hoa rồi thì mấy bạn phun hút xong, mấy bạn đem ra nơi mà có ánh nắng khoảng từ 50 đến 70% hoặc là 80% để mà tăng cái tín hiệu để cho cái cây lan của chúng ta nó nhận tín hiệu ra hoa. Và đồng thời cùng lúc đó chúng ta sẽ giảm cái lượng nước tưới xuống nha bạn, giảm lượng nước tưới xuống. Bình thường mấy bạn xịt ướt đẫm cái nguyên cái giá thể một ngày tưới một lần, thì bây giờ mấy bạn xịt ít lại tí xíu, xịt ít lại vẫn một ngày xịt một lần, hoặc là có thể cách ngày vẫn được. Đó của mình á thì mình xịt sáng sớm mình xịt vào một lượt, xong mình đi làm, qua hôm sau mình vẫn xịt sơ vào một lượt thôi, mình không có xịt nhiều quá, xịt sơ sơ thôi. Còn những ngày bình thường giống như những cái chậu bình thường giống vậy á thì mình xịt cho nó nhiều một tí xíu cho nó ướt đẫm luôn, để cho nó kích thích cái cây con. Tại vì mình chưa kích hoa cây này. Còn những cây kích hoa thì mấy bạn nhớ giảm nước nè. Quan trọng thứ nhất là cái phân siêu kali. Quan trọng thứ hai là ánh nắng, khoảng 70% nắng, 60, 70, 80% nắng. Thứ hai là cắt nước, là tự nhiên cây lan của chúng ta nó sẽ ra hoa trong vòng khoảng 65 đến 75 ngày. Cái này của mình là hôm bữa mình trước lễ á, mình tính làm lúc mà nó mới búp giống trên đây nè, giống ở trên đây nè. Mình tính làm cái video chia sẻ cho các bạn, nhưng mà lễ bận không phải bận nhưng mà về quê, nên bây giờ những cái cánh hoa nó sau mấy ngày không có tưới nước luôn, nó đã nở rồi. Thì cũng tranh thủ làm cái video ngắn chia sẻ cho mấy bạn, để mà ai có ý định kích hoa Tết á, thì mình canh cái thời gian là khoảng 70 đến 80 ngày tới Tết thì mình áp dụng ha. Thì mình cũng chia sẻ tí xíu cái kinh nghiệm mà mình đã áp dụng và đã thành công, để cho mấy bạn mà mới tập chơi lan á, có thêm tí xíu kinh nghiệm. Nếu mà mấy bạn trồng những cây lan mà nó chưa ra hoa được, mấy bạn muốn ngắm hoa thì mấy bạn thử áp dụng theo cách của mình ha. Siêu lân và kali nha các bạn. Cách tưới thì một tuần một lần, tăng độ nắng và giảm nước. Thì mình cũng đang áp dụng như ta pha ba cái cách kích hoa lan hồ điệp, nhưng mà nó chưa có da ngầu. Để mà khi đợi nếu bạn thấy thích á, thì các bạn hãy đăng ký kênh ủng hộ mình ha. Vài bữa nửa tháng hay gì đó, đợi mà cái cách nào mà nó da ngầu trước sớm nhất thì mình sẽ làm tiếp một cái video chia sẻ cho các bạn cái cách kích hoa lan hồ điệp ha. Mình làm ba cái phương pháp khác nhau, nên hiện tại mình áp dụng được khoảng nửa tháng rồi. Thì bình thường lan hồ điệp kích hoa thì nhanh lắm, nó cũng khoảng một tháng mới bắt đầu lú cái chồi của cái nụ, cái chồi của cái ngồng hoa. Thì lúc đó cái cách nào mà áp dụng nhanh nhất thì mình sẽ quay video chia sẻ cho các bạn. Rồi, cuộc sống thực mình xin kết thúc video đây nha các bạn. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.